Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong Đấu La Đại Lục, phẩm chất võ hồn của mỗi hồn sư có thể được xem là một trong những quyết định thiên phú tu luyện cũng như sức mạnh của mỗi người. Võ hồn càng mạnh mẽ thì khả năng đánh bại đối thủ trong giao chiến lại càng cao. Võ hồn được chia làm 4 loại, lần lượt là khí vũ hồn, thú vũ hồn hệ thực vật và vũ hồn biến dị. Mỗi loại vũ hồn đều có những ưu điểm riêng tùy vào khả năng của mỗi người. Hầu hết trên đại lục, mỗi hồn sư sẽ có một võ hồn, nhưng là cũng có trường hợp ngoại lệ gọi là song sinh vũ hồn. Từ trước đến nay, ngoại trừ Bỉ Bỉ Đông ra thì nhân vật chính Đường Tam là người sở hữu song sinh võ hồn. Tay trái là võ hồn Hạo Thiên Truy danh chấn thiên hạ, nhưng bên phải lại là Lam Ngân Thảo được người đời gọi là phế vũ hồn. Liệu rằng đây có phải là sự thật hay không? Trong video này hãy cùng mình tìm hiểu về sức mạnh của võ hồn Lam Ngân Thảo xem có đúng là phế như lời đồn không nhé. Trước tiên, Lam Ngân Thảo chính là võ hồn Đường Tam được kế thừa từ mẫu thân của mình. Sau khi Đường Tam đạt 50 cấp và được thức tỉnh võ hồn, Lam Ngân Thảo đã tiến hóa trở thành Lam Ngân Hoàng. Đệ nhất hồn hoàn của vũ hồn Lam Ngân Thảo được Đường Tam hấp thu từ một con mạn đà la xà. Kỹ năng mà nó mang lại chính là quấn quanh và phát ra độc tố. Đệ nhị hồn hoàn được Đường Tam hấp thu từ một gốc quỷ đăng. Hồn kỹ mà nó mang lại chính là ký sinh, sau khi hấp thu còn tăng thêm sự cứng cỏi và gia tăng độc tố. Tiếp theo, ở hồn hoàn thứ 3, hắn hấp thu được từ một con nhân diện ma chu. Hồn kỹ mà nó mang lại chính là Chu Vọng Phúc Thược, giúp Đường Tam trở nên linh hoạt trong cả tấn công và phòng ngự. Sau khi hấp thụ đệ tam hồn hoàn, khiến Lam Ngân Thảo đã tăng thêm sự cứng cáp. Bên cạnh đó còn có khả năng trói buộc. Tiếp theo, kỹ năng khống chế loại nhà giam trong đệ tứ hồn hoàn, do Đường Tam vượt cấp hấp thu một con địa huyết ma chu tu vi hơn vạn năm, được gọi là Lam Ngân Tù Lung. Hồn hoàn thứ 5 của Lam Ngân Thảo có tu vi 2 vạn 5.000 năm sau khi Đường Tam thức tỉnh võ hồn. Hồn hoàn này xảy ra biến hóa trong lúc Đường Tam hoàn thành khảo hạch thứ 5 khi nghe một khúc địch của Hải Mã Nữ. Sau khi biến hóa, nó đã đột phá trở thành hồn hoàn 10 vạn năm. Hồn kỹ mà nó mang lại chính là Lam Ngân Bá Vương Thương. Dưới tác dụng của Lam Ngân lĩnh vực, không lâu sau, hồn kỹ này cũng tiến hóa trở thành Lam Ngân Bá Hoàng Thương. Sau này, tại tinh đấu Đại Xâm Lâm, khi Tiểu Vũ hiến tế, hắn đã thu được hồn hoàn thứ 6 của Lam Ngân Thảo là hồn hoàn 10 vạn năm. Đây có lẽ chính là thứ mà nếu được chọn, Đường Tam thà rằng không có nó. Kỹ năng mà hồn kỹ này mang lại là hư vô, giúp Đường Tam miễn mọi sát thương từ công kích vật lý, giảm 50% công kích từ năng lượng, tinh thần và bạo sát bất đoạn xuất giống như Tiểu Vũ. Tiếp đến là hồn hoàn thứ 7, Đường Tam có được sau khi đến Hải Thần Đảo được luyện và đột phá được 70 cấp được thần ban cho. Sau khi hấp thu thành công hồn hoàn 10 vạn năm, Lam Ngân lĩnh vực của hắn đã tiến hóa tới cảnh giới Sâm La Vạn Tượng. Trong lúc hoàn thành đệ tứ khảo Hải Thần truyền thừa, Đường Tam đã thành công lấy mạng Tả Ma Hổ Kình Vương tu vi 10 vạn năm và thu được hồn hoàn thứ 8 của mình. Kỹ năng mà hồn hoàn thứ 8 mang lại là một quần thể hạn chế kỹ năng. Kỹ năng này có tên là Lam Ngân Hổ Kình Ma Chi Nhiếp và Lam Ngân Tà Ma Hổ Kình Kính Chi Diệt. Đây là hai kỹ năng thiên về khống chế quần thể. Đối với chiến đấu đoàn đội mà nói, nó có thể phát huy được tối đa công dụng và tăng phạm vi công kích trên diện rộng. Sang đến hồn hoàn thứ 9, sau khi Thiên Thanh Ngưu Mãng và Thái Thản Cự Viên hiến tế cho hắn với mong muốn hồi sinh Tiểu Vũ, thì đồng dạng mang lại cho Đường Tam kỹ năng vô cùng mạnh mẽ. Tu vi của hồn hoàn này là 10 vạn năm. Kỹ năng mà nó mang lại là Lam Ngân Thiên Thanh Long Chi Hồn và Lam Ngân Thanh Long Chìa Chỉ Nhận. Uy lực của nó là vô cùng kinh khủng. Sức mạnh của hồn kỹ thứ 9 này thể hiện trong lần Đường Tam lấy mạng Phúc Đấu La tại thành Gia Lăng Quan. Càng may mắn hơn, sau khi trở thành thần, được Hải Thần khen thưởng tất cả hồn hoàn tu vi tăng lên 5 vạn năm, khiến tất cả hồn hoàn đã trở thành hồn hoàn 10 vạn năm. Đặc biệt hồn hoàn thứ 10 chính là hồn hoàn thần cấp có màu lam kim. Chỉnh thể hồn hoàn trên võ hồn Lam Ngân Hoàng là chín đỏ một kim sắc. Hồn hoàn chỉ có thể dùng từ kinh khủng để hình dung. Cho dù là trên toàn đại lục cũng không thể tìm được người thứ hai có sự bố trí kinh khủng như thế. Như vậy có thể thấy rằng, tuy sở hữu phế võ hồn nhiều người coi thường, nhưng bằng vào sự nỗ lực không ngừng nghỉ cùng một chút may mắn, Đường Tam đã phát huy được hết thảy sức mạnh của Lam Ngân Thảo, khiến cho tất cả mọi người phải kinh hãi. Quả là bá đạo đúng không các bạn? Trên đây là toàn bộ quan điểm cá nhân mình về sức mạnh của phế võ hồn Lam Ngân Thảo trong tay Đường Tam. Mặc dù còn nhiều thiếu sót, mong các bạn góp ý dưới phần bình luận nha. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.